Ngày nay, khi nhắc đến những hệ thống đường ống dẫn dầu, người ta thường nghĩ ngay đến những siêu công trình trải dài hàng nghìn km nối xuyên quốc gia, vận hành bằng công nghệ hiện đại, điều khiển bằng vệ tinh của cảm biến. Đó là những đường ống dẫn dầu của Nga, của Mỹ, của những nước Ả Rập. Chúng thường được nhắc đến như biểu tượng của ngành năng lượng thế kỷ 20 và thế kỷ 21, nơi dầu mỏ được bơm đi hàng nghìn cây số chỉ bằng một cái nhấn nút trong phòng điều khiển. Nhưng có một điều ít người để ý, ngay từ cách đây hơn nửa thế kỷ, trong một hoàn cảnh hoàn toàn trái ngược, không có công nghệ hiện đại, không có máy móc tối tân, không có điều kiện hòa bình, Việt Nam đã xây dựng một hệ thống đường ống xăng dầu xuyên rừng Trường Sơn với tổng chiều dài lên đến khoảng 5.000 km. Một con số mà ngay cả nhiều công trình hiện đại ngày nay cũng phải đặt lên bàn cân để mà so sánh. Đó không chỉ là một tuyến dẫn xăng dầu, đó là một mạng lưới sống, len lỏi qua núi rừng, vượt sông suối, tồn tại dưới bom đạn và âm thầm nuôi sống cả một cỗ máy khổng lồ. Một công trình mà nếu đặt vào bối cảnh địa lý và lịch sử của thời điểm đó thì không quá khi nói rằng nó đi trước thời đại của chính mình và khiến thế giới phải sửng sốt. Hãy nói đến đường ống dẫn dầu Bắc Nam của Việt Nam xuyên dãy Trường Sơn. Nếu nhìn vào bản đồ Đông Dương, bạn sẽ thấy một thứ rất đặc biệt. Đó là dãy núi Trường Sơn kéo dài như một bức tường xanh chạy dọc Việt Nam, ăn sang cả Lào và một phần Campuchia. Địa hình ở đây thì thực sự là rất phức tạp. Núi cao, rừng rậm, sông suối dày đặc, mùa mưa thì lầy lội, mùa khô thì bụi đỏ mù trời. Trong điều kiện như vậy, việc xây dựng một hệ thống vận tải đã khó, nhưng Việt Nam không chỉ dừng lại ở đường bộ mà còn xây dựng một hệ thống đường ống xăng dầu xuyên qua chính vùng địa hình khắc nghiệt đó. Đây không đơn thuần là một công trình quân sự, đó là một cuộc đối đầu trực tiếp với địa lý tự nhiên và chiến tranh. Nhưng vì sao lại cần phải xây đường ống này? Việc xây dựng đường ống xăng dầu Trường Sơn xuất phát từ một bài toán của chiến tranh, đó là vận chuyển nhiên liệu. Khi chiến trường miền Nam ngày càng mở rộng, lực lượng cơ giới như là xe tải, xe tăng, pháo kéo xuất hiện ngày càng nhiều, thì nhu cầu xăng dầu tăng theo cấp số nhân. Nhưng nếu chỉ vận chuyển bằng cách gùi trên vai, bằng xe hoặc thùng phi như trước, thì vừa chậm vừa dễ bị đánh phá. Mỗi chuyến xe chở xăng gần như là mục tiêu di động cho máy bay Mỹ, chỉ cần trúng một quả bom là mất cả xe lẫn hàng. Điều đó khiến việc tiếp tế nhiên liệu trở thành một điểm nghẽn cực lớn, mà xăng dầu lại là máu của chiến trường. Chính vì vậy, bài toán được đặt ra là làm sao để đưa xăng dầu vào chiến trường một cách liên tục, an toàn và ít bị phụ thuộc vào các tuyến đường bộ. Đường ống xăng dầu tồn tại sẽ cho phép nhiên liệu chảy âm thầm dưới rừng, không cần đoàn xe tải, không tạo ra mục tiêu rõ ràng cho đối phương. Nó biến việc vận chuyển từ một hoạt động dễ bị tấn công thành một hệ thống khó phát hiện và khó phá hủy hoàn toàn. Nói cách khác, đường ống Trường Sơn ra đời vì chiến tranh lúc đó đã bước sang giai đoạn cơ giới hóa mạnh, mà muốn cơ giới hóa thì phải có xăng dầu ổn định. Nếu không có hệ thống này, những chiến dịch lớn với hàng chục nghìn xe và pháo gần như không thể vận hành liên tục. Đường ống không chỉ giúp đưa xăng vào Nam mà còn giúp đảm bảo nhịp độ chiến tranh, thứ quyết định thắng thua trong những giai đoạn then chốt. Nguồn gốc từ đâu mà ra? Theo Vietnam Plus, tác giả Đặng Phong ghi lại lời kể của Đại tá Nguyễn Việt Phương cho biết người đầu tiên nghĩ đến việc sử dụng hệ thống ống xăng dầu trên chiến trường chính là Đại tướng Võ Nguyên Giáp. Trong một lần Đại tướng đi làm việc tại Liên Xô, ông được phía Liên Xô viện trợ cho 2 bộ đường ống dẫn xăng dầu dã chiến, loại phi 10 cm, mỗi bộ dài hơn 100 km. Song, hệ thống đường ống này tuy đưa về Việt Nam nhưng chỉ cất trong kho bởi chưa biết dùng vào việc gì. Từ khi chiến trường phía Nam có những phát triển sôi động, một lần họp với các tướng tá, Đại tướng gợi ý rằng hiện có 2 bộ đường ống xăng dầu do Liên Xô viện trợ, đề nghị mọi người suy nghĩ xem có thể sử dụng tại chiến trường hay không. Tháng 4 năm 1968, công trình bắt đầu ở Nghệ An. Nhưng nếu vẽ một đường thẳng từ Nghệ An vào miền Nam thì bạn sẽ thấy nó sẽ đi qua rất nhiều vùng đặc biệt, nơi máy bay Mỹ kiểm soát hoàn toàn. Vì vậy, tuyến đường ống phải được thiết kế theo một logic rất đặc biệt. Không đi thẳng, không đi nhanh mà là đi kín. Nó men theo rừng, bám theo sườn núi, tận dụng tán cây để che giấu. Có những đoạn đường ống nằm sâu dưới đất, có những đoạn lại được ngụy trang bằng lá cây và đất đá. Đặc biệt, hệ thống này không phải là một đường duy nhất mà là nhiều nhánh đan xen. Một nhánh Đông Trường Sơn, một nhánh Tây Trường Sơn. Giữa các nhánh này có các tuyến nối ngang tạo thành một mạng lưới. Nếu một đoạn bị phá, dòng xăng có thể được chuyển hướng sang phía kia. Đây chính là điểm rất hiện đại ở trong tư duy xây dựng. Không xây một tuyến mà xây một hệ thống có khả năng tự thích nghi. Về quy mô, đường ống xăng dầu Trường Sơn nếu so với các hệ thống hiện đại thì cũng có những điểm thú vị. Nó không lớn về kích thước nhưng lại cực kỳ thông minh về thiết kế. Trước hết là về kích thước vật lý. Các ống dẫn ban đầu mà Việt Nam sử dụng là loại dã chiến do Liên Xô viện trợ, đường kính chỉ khoảng 10 cm.
Con số này thì khá nhỏ nếu đặt cạnh các đường ống hiện đại ngày nay. Ví dụ như là tuyến Ruba hay là Kingston có đường kính thường từ 70cm đến hơn 1m, tức là gấp 7 đến 10 lần đường kính ống Trường Sơn. Vì lưu lượng tỷ lệ gần như theo diện tích tiết diện nên chỉ cần tăng đường kính lên 7 lần thì khả năng vận chuyển cũng có thể tăng lên hàng chục lần. Nhưng điểm hay nằm ở chỗ, Việt Nam không cố gắng làm to mà cố gắng làm cho linh hoạt. Đường ống Trường Sơn sử dụng ống nhẹ, nhỏ, dễ vận chuyển, dễ lắp ráp và dễ thay thế. Nếu chẳng may bị đánh trúng, chỉ cần thay một đoạn ngắn là có thể khôi phục. Trong khi đó đường ống hiện đại rất lớn, rất bền, nhưng nếu hỏng thì sửa chữa cực kỳ phức tạp và tốn thời gian. Ngoài ra, như đã nói, hệ thống Trường Sơn không chỉ dựa vào một ống lớn duy nhất mà là nhiều tuyến nhỏ ghép lại thành mạng lưới. Tổng thể thì đạt chiều dài gần 5.000 km và vận hành liên tục với hàng trăm trạm bơm. Để hình dung, bạn có thể so sánh chiều dài này so với một số tuyến đường ống hiện đại. Ví dụ như là hệ thống đường ống Druzhba của Nga và châu Âu, dài khoảng 4.000 km nối từ Nga sang châu Âu, được xây dựng với công nghệ công nghiệp hiện đại, máy móc đầy đủ và tất nhiên trong điều kiện hòa bình. Hay đường ống Keystone của Bắc Mỹ, dài khoảng 3.400 km, đi qua địa hình tương đối ổn định và được bảo vệ chặt chẽ. Trong khi đó, đường ống Trường Sơn dài hơn, xây dựng bằng sức người là chính, triển khai trong chiến tranh và hoàn toàn nằm trong môi trường rừng núi nhiệt đới. Sự khác biệt nằm ở chỗ, các đường ống hiện đại được thiết kế để tối ưu hiệu quả kinh tế, còn đường ống Trường Sơn được thiết kế để sống sót. Về cấu trúc, hệ thống này không chỉ là ống dẫn mà là một mạng lưới hoàn chỉnh. Trên toàn tuyến có hàng trăm trạm bơm. Những trạm này không giống trạm bơm công nghiệp ngày nay với nhà máy lớn và hệ thống tự động hóa. Chúng nhỏ gọn, phân tán, có thể tháo lắp nhanh và thường được giấu dưới tán cây rừng. Các kho chứa xăng dầu cũng vậy, không phải là kho lớn mà là nhiều kho nhỏ, phân tán. Nếu một kho bị đánh phá, toàn bộ hệ thống vẫn hoạt động bình thường. Dòng xăng dầu được đẩy đi từng chặng, từ trạm này sang trạm khác, giống như một chuỗi tiếp sức. Công suất mỗi ngày có thể đạt tới hàng trăm mét khối. Điều đáng nói là tất cả những thứ này hoạt động trong điều kiện không có điện lưới ổn định, không có hệ thống điều khiển hiện đại và phụ thuộc rất nhiều, nếu như không muốn nói là hoàn toàn vào con người. Điều khiến hệ thống này đặc biệt không chỉ là địa hình mà là việc nó tồn tại dưới sự tấn công của một trong những lực lượng không quân mạnh nhất thế giới lúc bấy giờ. Máy bay trinh sát, bom rải thảm, cảm biến điện tử, tất cả đều được sử dụng để phát hiện và phá hủy tuyến hậu cần. Nhưng đường ống Trường Sơn có một lợi thế, nó không lộ diện. Nó không giống đường bộ dễ nhìn thấy từ trên cao. Đường ống được chôn dưới đất, giấu dưới rừng, chia nhỏ thành nhiều đoạn. Đây là một cách tiếp cận rất giống với các hệ thống hiện đại ngày nay, xây mạng lưới phân tán để tăng khả năng chịu đựng. Tính đến ngày 20 tháng 1 năm 1975, đường ống xăng dầu đã được bộ đội Trường Sơn xây dựng vào tới Buprang, thuộc Tuy Đức của tỉnh Đắk Nông cũ, không biết bây giờ chia cắt mới thì như thế nào. Đến tháng 3 năm 1975, trước các chiến dịch quyết định của cuộc chiến chống Mỹ cứu nước, bộ đội Trường Sơn đã xây dựng được 596 km đường ống kéo dài tới Bù Gia Mập, ngày nay thuộc Bình Phước, hình thành một hệ thống đường ống xăng dầu hoàn chỉnh, liên hoàn Đông và Tây Trường Sơn. 596 km đang là nói đến đoạn nối và xây thêm từ cột mốc kia. Trong chiến tranh hiện đại, tốc độ di chuyển và khả năng cơ động là yếu tố sống còn. Khi nguồn nhiên liệu đã được cài đặt sẵn ở trên chiến trường, các đơn vị có thể hành động nhanh hơn và liên tục hơn. Sau năm 1975, khi đất nước thống nhất, hệ thống đường ống xăng dầu Trường Sơn không còn giữ vai trò như trước nữa. Nó được xây dựng cho một mục tiêu rất cụ thể là phục vụ chiến tranh, nên khi hòa bình lập lại, nhiều đoạn không còn phù hợp với nhu cầu dân sự. Một phần hệ thống được tháo dỡ, thu hồi vật tư, một phần khác bị bỏ lại giữa rừng, theo thời gian đã bị thiên nhiên nuốt dần. Rừng mọc lại, đất phủ lên và nhiều đoạn ống gần như bị biến mất khỏi bề mặt địa hình. Tuy nhiên, không phải tất cả đều mất đi. Một số đoạn tiêu biểu cùng với thiết bị như là ống dẫn, máy bơm, kho chứa đã được giữ lại và trưng bày tại các bảo tàng. Ở đó, chúng ta có thể nhìn thấy tận mắt những ống đường kính chỉ 10 cm, những trạm bơm dã chiến từng hoạt động giữa rừng sâu. Về mặt chức năng thực tế, Việt Nam ngày nay không sử dụng lại hệ thống đường ống Trường Sơn đó. Thay vào đó là các hệ thống vận tải nhiên liệu hiện đại hơn, phù hợp với kinh tế thời bình như tàu chở dầu, xe bồn và một số tuyến ống công nghiệp quy mô nhỏ phục vụ nhà máy lọc dầu. Nhưng nếu nhìn ở góc độ rộng hơn, tuyến Trường Sơn năm xưa đã đặt nền cho tư duy hậu cần hiện đại, phân tán, linh hoạt, thích nghi địa hình. Và dù không còn hoạt động, nó vẫn được coi là một trong những công trình quân sự địa lý đặc biệt nhất trong lịch sử Việt Nam và khiến thế giới phải thán phục. Tổng kết lại, đường ống xăng dầu Trường Sơn không chỉ là một công trình hậu cần, nó là một minh chứng cho việc con người có thể thích nghi và vượt qua những điều kiện địa lý và chiến tranh khắc nghiệt nhất.
Trong khi nhiều hệ thống hiện đại ngày nay cần công nghệ cao, vốn lớn và môi trường ổn định, thì hệ thống này được xây dựng bằng những thứ rất cơ bản. Đó là sức người, đó là kinh nghiệm thực địa và một tư duy linh hoạt. Nếu nhìn theo góc độ địa lý, đây là một trong những công trình hiếm hoi không đi theo địa hình mà buộc địa hình phải nhường chỗ. Người Mỹ đã từng đánh giá đường ống xăng dầu của Việt Nam là huyền thoại có thật. Rất nhiều chuyên gia quân sự, các nhà sử học sau này đã nhận định sở dĩ Mỹ thất bại ở Việt Nam là do họ đã không thể ngăn chặn được tuyến chi viện từ miền Bắc nói chung, cũng như tuyến đường ống xăng dầu nói riêng trong bối cảnh chiến tranh hiện đại cần huy động rất nhiều phương tiện cơ giới và máy móc. Nếu nhìn theo góc độ địa lý, đây là một trong những công trình hiếm hoi không đi theo địa hình mà buộc địa hình phải nhường chỗ. Và đó chính là lý do vì sao cho đến ngày nay nó vẫn được nhắc đến như một huyền thoại. Cảm ơn, nếu thấy thú vị hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Hẹn gặp lại ở trong những video tới, trong những câu chuyện tới. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.